xuống nữa để ngâm nước vẫn còn tốt lắm đấy. Mình cứ chặt xong rồi đổ phơi ra để đi chợ về còn có cái mà đun. Không biết anh Hùng chặt cái gì ở ngoài kia ấy mà. Chặt cây. Để là giúp anh tí. Chặt cây ấy. Anh thấy cái nòm này mình ngâm ấy, nó vẫn còn chắc lắm em ạ. Em chặt ra xong rồi là tiền đằng nào cũng trời nắng này là phơi ra để em đi chợ về còn có cái mà đun ấy. Đi chợ về rồi. Đi chợ về rồi. Cái này chặt phơi ra đun tốt mà em. Phơi một đống anh, phơi nắng thì nó khô để đi đun được. Ném vào trong này cho nó gọn. Trong nó nhiều nước kiểu rồi mình ngâm nước ấy. Nào dựng lên này. Cái này chắc em phải dựng tạm ở đây anh ạ. Để nó ráo nước đã. Đúng rồi, để cho nó ráo nước lên trong bây giờ nó đang có nước ấy. Anh ơi, chặtให้anh ném vào đây dựng. Rồi. Đây khô đun tốt mà, đỡ phải vào rừng đấy mà. Khô mình lấy về đi trước. Em làm cái mảng này chắc là mất nhiều công lắm nhỉ? Cây này trước nó còn tươi nặng lắm anh. Cây to rồi là bao nhiêu cây vậy? Cây vẫn còn tốt mà bây giờ vẫn còn tốt. Có phơi ra em ạ. Này nếu mà ngần này nữa mà vào rừng đấy mất bao nhiêu công ấy. Bỏ đi làm cái gì? Tốt nhất là phơi ra để sau này mà đun. Cái này nó mình ngâm nước rồi đấy. Cháy lắm. Ở trong ống nó còn nhiều nước lắm em ơi. Cái này chặt còn không dám chặt mạnh nó bắn hết lên rồi. Em làm vừa thôi, em vừa đi chợ về mệt đi. Có nhiều nước này. Ở đây để cái loại ngâm nước này nó tốt đấy. Rồi, này nó dễ cháy. Được khô nhẹ. Nó phải cơ bản là mình dựng lên này nó dốc hết nước rồi. Làm nước chưa? Đấy. Cái này mà cứ để nguyên bản như thế thì còn lâu nó mới khô em nhỉ. Đấy, mình dốc lên nhanh được, cái này nó nhanh khô. Nắng.
Gì đấy? Hôm nay em bận đi chợ. Ừ. Cái thì cá đói lắm rồi ạ. Cái thì chặt ít chuối thái xong là anh em mình hay nấu mì ăn. Anh nhìn thấy ở dưới ao có thấy cái gì đồ ăn của nó biết đâu? Hết rồi. Đi, mình đi chặt chuối thái cho nó đi. Anh ơi, anh cứ rửa chân tay nhé, em đi chặt chuối đây. Em ơi, để đây để anh lên chặt cho. Em ơi, bưởi này sắp bán được em nhỉ? Sắp bán được rồi. Nhìn thấy quả căng thế này nhé. Sắp đến làm trung thu. Em vất vả quá đấy. Đi chợ đã nhọc nhằn như thế rồi, về nhà bao nhiêu việc. Khổ thế. Việc biết làm nào anh? Làm trang trại nó thế đấy em ạ. Cây chuối mình trồng xuống này là tận dụng được hết nhỉ? Lá thì cho cá anh ạ. Đấy. Thân cho cá thích ăn lắm. Thế coi như không bỏ một cái gì cả nhỉ? Cá rô phi nó cũng ăn chuối anh ạ. Ô thế á? Rô phi cũng ăn á? Và tí nữa em thả cho anh xem. À thế à? Chấm rồi cá bống. Ăn tất. Ở trang trại rừng sâu ấy chả có cám có thiết gì không ăn thì lấy đã. Chắc là đói thì phải ăn hết. Anh phải vác đấy cái gì lót này. Thế nhưng mà là cái đồ này là đồ thức ăn chính của nó đấy nhỉ? Ôi, áo anh bẩn hết. Áo anh có áo sao trắng đâu mà cái áo này lao động vác mà được em. mà nó nhẹ không mà anh chỉ cái này Nặng. vác mấy cây nữa. Nặng đâu. Đi chợ về đã mệt rồi còn cứ vác thêm chuối nữa. Ôm được không? Ôm được. Cái này có phải dốc cái cầm ra không em? Thôi anh ạ, mình không về. Cứ thế vứt xuống à? Nó ăn hết thì em nhiều nước. À thế à? Rác hồ lắm mà. Em ơi, con dao cùn lắm anh mài thì đã nhá. Cho nó sắc cho nó mình thái cho dễ. Cá băm to thôi anh ạ. Cho nó ăn một tí nó đói lắm rồi. Mấy ngày hôm nay em đi chợ. Thái to này nó cũng ăn được à? Ăn tốt à. Cá chấm này. Để em thái em còn chẳng băm. Để anh thái cho, em đi chợ về ngồi chợ nó đau lưng mệt ấy. Không, Anh thái được mà. anh có biết thái chuối không? Nhìn thấy em làm này chắc là làm được thôi. Để em băm nốt này cho anh thái. Em phố số việc, anh thì lại mãi bận công trường, có giúp được em cái gì đâu. Đấy là may còn trang trại trong, còn mình còn thuê được cái ông kia tốt đi nhá, chứ nếu không còn kiêm thêm cái việc kia nữa. Để anh thái cho.
Tiêm này nóng lắm anh ạ. Em đi chợ ngồi lúc mà nóng thế nhỉ. Nóng sớm này, nóng lắm em ạ. Em có đi chợ em có đem theo các ô không đấy? Đem ô đi che đàng hoàng với em ạ. Đi vào lúc mưa thì em mới mang. Thế à? Cái công trường anh không có việc mà cứ ở nhà giúp em hết việc nọ việc kia. Đấy, như vừa rồi anh nói chuyện với em ấy, tất cả các cái việc được cái là giữa chú Nam với lại cô An đã hộ anh được phần lớn rồi. Mình chỉ có nhận việc với lại là thỉnh thoảng lên giám sát anh em, động viên anh em thôi. Vậy nói cho đúng ra là vừa cưới vợ xong ấy. Mình vừa mới tổ chức đám cưới xong rồi ai người ta cho mình làm sớm, bọn chú Nam cái điều lắm. Chú ơi, tất cả nhưng mà được cái dạo này cái công việc nó cũng bình thường thôi. Chú chỉ có đảm nhiệm về phần kỹ thuật với lại như là các việc thì chú đảm nhiệm được hết. Đấy, cô An cũng rất là năng động luôn. Đấy, được cái là anh em người ta cũng tâm lý cho mình ấy. Thường bên xây dựng thì nó từ tháng 10 đến 1, 12 thì nó có nhiều việc hơn. Đúng rồi. Đấy thì mình vừa nhận vừa nhiều công việc nó lại phát sinh mới. À em ơi, cái hôm chúng mình tổ chức đám cưới ấy, là hôm đấy có vắng mặt cô An. Cô đi về dưới tổng công ty quyết toán công trình ấy. Cô không đến được, thế nhưng mà cô cũng gọi điện thoại cũng chúc mừng đám cưới chúng mình. Cô có trách nhiệm phết. Động viên kịp thời luôn. Cảm ơn. Không, mấy anh chị em sống ở trong công ty là quý nhau lắm. Cả chú Nam rồi cô An nhiệt tình. Mấy khi được ở nhà giúp vợ này nhỉ. Đấy, làm các cái việc linh tinh, đâm chuối, đâm vớ vẩn này, làm này là nó cũng trở thành cái công việc thú vị với em nhỉ. Nó cũng vui. Đỡ phải đi không, thể dục. Không làm nó buồn lắm em ạ. Cái này có mệt không để em thay? Có cần phải thái nhiều nữa không em? Một ít thôi. Em ơi, Dạ. anh bảo này, bây giờ trang trại mình phát triển chưa phát triển nhiều lắm ấy, chưa phát triển mạnh ấy, thì mình tạm thời mình thái tay đã, sau này có năng mình mua cái máy ấy thì lúc đấy mình nhàn thôi em ạ. Em nọ em cũng định mua rồi đấy. Chứ nếu không mỗi ngày cộng thêm một tí tuổi già đi làm sao mà thái tay được suốt nhỉ. Nhưng mà thái máy thì nó có cái loại thái nhỏ ấy ạ. Nhưng có loại nó cũng thái như này. Thái thẳng là cho xuống ao luôn. Thế à? Nhưng mà như thế thì mình muốn băm, nhưng mà có cái máy thái nó nát lắm. Nát nhỏ vụn ra. Nhỏ quá đúng không? Vâng, nó nhỏ quá. Nhỏ quá, cái đấy thì chỉ có cho gà cho vịt thôi nhỉ. Nhưng mà thái tay thì tầm này nó vừa anh ạ. Nó cũng có cái mình thái tay nó cũng có cái hay. Với lại thái tay này đôi khi sáng ra hoặc là chiều tối lại nó có công việc làm nó vui ấy. Đổ vào chậu mới cho xuống à? Cái này cứ thế là đổ xuống ao hả em? Em ơi, cá nó vào nhiều chưa này? Nó nhau nhỉ? Thích nhỉ? Đấy. Nuôi cá thì thích thế. Vừa đi làm về mệt đã cho cá ăn đã thấy nhau lên ăn này cảm thấy phấn khởi thật. Đấy, tuyệt vời chưa?
Anh được có cả cá chép to nhé. Nhiều lắm thì được. Đấy. Cứ ăn tới ầm rồi Đây, chấm này. có ít thành gầm À. thì nhiều lắm. Rồi em mình luyện được như thế sau này bắt cá dễ hiểu. Rồi vào ăn mấy cho ăn đói à? Thế xách cái xoong này thì cho anh ăn cái gì đây? Anh em mượn rồi. Cho em nấu ít mì với trứng ăn thôi. Nấu tầm này ăn mì thì ngon lành rồi em. Đấy hộ em nhóm bếp nhá. Ôi toàn chấm vậy thích gì? Em đói lắm chưa? Em á? Em đói đây. Đói. Cần rồi đó. Dậy sớm mà em đã kịp ăn đâu. Đấy, lần sau em nhớ là trước khi đi chợ em phải ăn cái gì vào. Đi nhịn đói này á. Sau này vợ anh lại gầy mất. Em lấy nước sôi đấy. Ui, nước dừ lắm em ạ. Nước cũng thừa. Đập trứng trước em. Để cho nó chín trứng. Trứng quả to. Quả to mà đầy trứng luôn em ạ. Còn mỗi hai chiếc vợ chồng thôi mà đôi khi ăn uống nó cũng rất là đơn giản và dễ. Anh làm muốn gói đi. Muốn gói đi. Ăn hết không em? Đấy. Ăn cố nhé. Em một. Anh cứ thả cái luôn. Anh nấu nha. Em đi tìm bát nữa. Chín rồi em. Dài cái gì nữa. Lúc này ăn thì Đẹp sao? Đằng nào vẫn phải nhai mà em. Anh làm cái trò này nó hơi vụng em ạ. Xong rồi em nhỉ? Vâng, ăn thôi ạ. Cái dưới này nó bột bênh ý. Em lấy cái gì để Có kênh em. Kênh nhìn về đây cho cũ hả? em thành cái thói quen này ạ. Lúc nào cũng đeo cái túi tiền cái điện thoại. Cơ bản là cái điện thoại đấy em ạ.
Mì thơm nhỉ. Ngon. Em có ăn đi nhá. Có ăn mới có sức khỏe, mà làm trang trại thì phải có sức khỏe mà. Xong rồi em còn kết hợp đi chợ nữa. Đấy, phải cố gắng ăn vào. Anh ăn ở trong công trình mãi nó quen rồi. Anh em đông uống rồi ăn nó sụp soạt nó quen rồi em. Thế nhưng mà ở đây ăn với em hai người cảm thấy nó cũng vui. Ngon nhỉ. Hai người ăn ngon nhỉ. Ngon. Nóng này chắc vì trùng chết hết này. Thời tiết hôm nay nóng quá nhỉ. Nhưng mà được cái là ở trên mặt ao mình đây nó cũng mát. Nhưng chỗ khác là nóng lắm ấy. Ở đây nó gần nước ấy, được cái nó với lại là xung quanh đấy ao nó có cái bóng râm bóng mát nó mát đấy mà. Anh ăn no và anh hay nhường em. Nhiều cái gì em cố gắng ăn mà đấy. Em phải cố gắng ăn no mà. Anh đang làm gì anh? Em à? Vâng. Anh đang xem lại mấy cái sơ đồ của mấy công trình mới tới này làm, mấy tới này anh nhận ấy. Công ty mình vừa rồi nhận được mấy cái công trình của tư nhân ấy. Mấy công trình của tư nhân, thế nên ra là tư nhân bây giờ nó lại cho mình, cho công ty gói gọn lại tất cả các từ cái bảng vẽ thiết kế. Thế nên ra là bây giờ là bắt buộc là anh lại phải soạn thảo ra các cái mẫu của cái thời mới bây giờ ấy, xem là các chủ người ta có ưng theo mẫu nào thì mình làm theo mẫu đấy mà. Đấy, anh đang làm cái phần đấy. Anh làm việc nhiều cũng mỏi nhỉ. Em đấm lưng thì ra. Vợ mới khác quan tâm thế nhỉ. Có đau vai không? Cũng đau. Đấy, thế nên ra thấy được vợ xoa bóp cho nên nó đỡ nhiều ạ. Sao cái mắt anh không được tốt lắm, sao anh không đeo cái kính của anh? Ôi rồi em ơi, mắt thì tất nhiên là mình nhìn bình thường thế này thì tất nhiên là nhìn nó hơi yếu, thế nhưng mà là thôi cố gắng em ạ, đeo kính mà nó vướng lắm. Xong với lại là theo khuyến cáo thấy mọi người ta trải qua cái phần này rồi người ta nói đeo kính nhiều không tốt, bởi vì kính bây giờ là kính mình đặt theo mắt, đâm ra là nó sau này nếu mà mình đeo nhiều á nó lại càng hại mắt thôi mà. Thế cho nên anh bảo bây giờ cứ luyện đi, sáng ra anh tập nhìn ra xa đi, mà lúc mặt trời mọc ấy là một, thứ hai nữa là về cái phần máy tính này lúc nào có công việc bận thì anh hoặc là gấp rút anh mới trực tiếp anh làm rồi. Anh muốn hạn chế đấy. Anh đeo kính thì anh không nhìn thấy. Không, vẫn nhìn thấy thôi, chẳng qua là nhìn nhanh thì không nhìn được em ạ. Anh có điện thoại. Alo. Sếp tổng à? Em nghe đấy. Có việc gì đấy? Vâng, em đang công ty mà. Vâng. Thế có việc gì ạ? Vâng. Có thể để thời gian khác được không anh?
thế cả. Vâng, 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 rồi em nghe rõ rồi. Vâng, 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 chào sếp. Vâng. Anh có việc gì anh? Anh nhìn, có việc đột xuất à anh? Em ơi, Dạ. tình hình là có việc đột xuất thật. Nói ra chỗ này thì chắc có lẽ là em cũng hơi bị buồn. Thế nhưng mà không tìm được cái cách nào gỡ này mà. Anh chắc có lẽ anh phải đi công tác xa, mất đi, gọi là ban ấy thấy sếp nói là mất đi vài ngày thôi, nhưng chưa biết là thời gian nó như thế nào. Đấy, ban ấy anh có hỏi bảo là thế chúng em vừa mới tổ chức đám cưới xong, có thể lui lại được không? Nhưng mà sếp bảo là không được đâu, công việc gấp rút, không cho người khác đi thay được. Đấy, thế đâm ra là anh phải đi công tác em ạ. Em ơi. Dạ. Cũng rất là buồn cho vợ chồng mình. Vừa mới cưới nhau được có mấy hôm. Tổ chức đúng là vợ cảnh đám cưới vợ chồng, tình cảm vợ chồng già khác. Vừa mới cưới tổ chức đám cưới được có mấy hôm anh lại phải đi công tác nữa rồi. Đi làm nào anh, bây giờ có sếp thì có gì đột xuất thì chắc là cũng không để người khác thay anh được, anh phải đi thôi. Đấy, ban nãy anh cũng hỏi sếp rồi, thế nhưng mà sếp bảo là không thể thay được đâu. Xong rồi là với lại là ban nãy anh cũng hỏi rồi, thế sếp bảo là hôm nào tổ chức đám cưới có vui không, mình bảo thế thôi. Thế nhưng mà sếp cũng biết rồi mà. Hôm nọ cũng nói qua là sếp cũng bảo thôi làm gọn nhẹ thôi. Thế nên ra là ban nãy sếp cũng có hỏi là thế đi công tác này có vấn đề gì không, mình bảo cứ thôi. Đấy, thế xong rồi anh bảo thế có thể lui lại được không? Ý của anh là lui lại một cái quãng thời gian đấy để cho qua cái kéo dài cái thời gian cái mình tổ chức, vừa mới tổ chức đám cưới xong lại phải đi công tác luôn rồi. Đấy, làm cho vợ con mình buồn ấy. Thôi anh ạ. Bây giờ biết làm nào? Biết làm nào được. Em ơi. Dạ. Anh nảy sinh ra một cái ý như thế này thì chả biết em có đồng ý không. Thì trước hết là cứ anh vợ chồng mình cứ buông bàn nhau này đã. Trong cái thời gian chúng mình vừa mới tổ chức đám cưới xong ấy, thì ý của anh là muốn cho em nghỉ ngơi vài ngày cho nó gọi là một mặt mình vừa trải qua cái việc rất là quan trọng trong cuộc đời. Thứ hai nữa là thường ngày em hay đi chợ búa rồi là trang trại mọi cái, em cũng rất là vất vả rồi ấy. Ý anh là muốn cho em nghỉ vài ngày. Thì trước mắt là ở đây thì cũng được thôi, thế nhưng mà là cái tốt nhất là anh đưa em lên cái ngôi nhà của anh đang sống. Trước kia anh treo biển để cho người ta thuê ấy. Thế nhưng mà thực tế bây giờ cũng chưa có cái chủ cũ thì người ta giả rồi. Thế còn đang tìm chủ mới, thế nhưng bây giờ người ta chưa có người, mình chưa có người ta thuê ấy. Đấy, thì anh muốn em lên trên đấy nghỉ ngơi vài ngày để cho gọi là tạo một cái không khí mới. Thì em có nhất trí? Không đi được đâu anh ạ. Bởi vì trong trang trại rồi vịt rồi gà rồi cá không có ai chăm đâu anh ạ. Thực ra thì em muốn theo ý anh lên trên đấy nghỉ ngơi thì tốt quá, thế nhưng mà nhiều việc lắm anh ạ, không thể nào đi được. Hay là thế này đi em ơi, theo ý anh là thế này đi. Trước mắt bây giờ là mình nói thì chị vẫn hiểu được hết mà chị Câm biết nhỉ? Vâng. Đấy, thế thì ý của anh là muốn cho chị Câm về đây cho vịt cho gà ăn, cá thì kể cả 2-3 ngày cho ăn vẫn được mà, đúng không? Quan trọng nhất là vịt gà thôi. Xong rồi là để cho chị ấy trông coi cho em vài ngày để em đi, gọi là mang tính chất như kiểu là mình đi cái không khí mới một vài ngày cho nó xua tan hết các cái luồng suy nghĩ cũ đi nhỉ, được không em ơi? Dạ. Theo ý anh như thế này là em lên trên đấy nghỉ ngơi một vài ngày,
Thế xong rồi là chờ anh đi công tác, sau khi đi công tác về ấy, thì bởi vì vừa rồi là chúng mình tổ chức đám cưới, chúng mình chỉ có mời mỗi cơ quan thôi. Đấy, cơ quan xuống đại diện được có mấy người thôi. Thế em ra là bên dưới nhà anh dưới Quảng Ninh ấy. Đấy, quê anh chính là Quảng Ninh mà. Thế nhưng mà thực tế anh đã đưa em về quê đâu. Đấy, thì ý anh là đang muốn cho em lên trên nhà trên kia ở nhà của anh ở một thời gian để cho nó tư tưởng nó thoải mái, rồi là mình được nghỉ ngơi ấy. Thế xong rồi là chờ anh đi công tác về, anh đưa em về quê chơi để cho tất cả bên nội ngoại của anh người ta đều biết đấy là con dâu của người ta. Đấy, ý thế. Thế xong rồi báo hỉ ở tại dưới luôn. Thế hôm nọ mình chỉ có tổ chức gọn nhẹ ở trên này thôi. Thôi anh ạ, nghĩ em này này, anh cứ đi công tác đi. Khi nào anh đi công tác về thì anh em mình tính sau, bởi vì là chị Cơm ấy, vừa rồi chị bị ngá anh. Bị ngá thì uống thuốc nó chỉ đỡ được khoảng 75-80% thôi ạ. Cũng chưa khỏi hẳn, nên là em cũng không thể nào bỏ chị được. Vâng. Đấy, anh mà không nghĩ ra, không nhớ ra cái chỗ chị Câm, anh cứ tưởng là khỏi hẳn rồi. Đấy, mình không nghĩ ra đấy, bởi vì chị bây giờ còn chưa hồi phục hẳn đúng không? Thế nhưng mà chị nhớ ra được nhiều rồi. Đấy, hôm nọ chị đến đây chị còn chúc mứt, còn chúc phúc cho vợ chồng mình mà. Chị vẫn tuyệt vời đấy. Chị vẫn biết việc. Đấy, chị cũng khỏe rồi. Thế là tuyệt vời rồi. Nhưng mà chưa khỏi hẳn anh ạ. Vâng. Bởi vì em biết mà. Theo anh nghĩ em bị thiệt thòi quá nhiều em ạ. Người ta lấy tổ chức xây dựng gia đình, thành vợ thành chồng về được sum họp. Thế nhưng mà tình cảnh anh em mình cưới nhau được có dăm ba hôm chồng lại phải đi công tác mất rồi. Em bị thiệt thòi quá nhiều em ạ. Thôi thế này, thì cứ cho nó qua cái giai đoạn cái công việc này đi. Xong rồi tới này anh sẽ đưa em đi chơi. Đi xong rồi là trước khi đi đưa em đi chơi ấy, thì em cứ an tâm ở chỗ anh sẽ thuê cho một người có trách nhiệm. Đấy, về trông coi cái trang trại này để cho mình đi nó an tâm ấy em. Đấy, mình thuê như kiểu cái trang trại anh ở trong ấy. Đấy, mình thuê như thế, thỉnh thoảng chứ mình chỉ có quán xuyến thôi. Đấy, ví dụ như là mình đang đi chơi chẳng hạn, thế thì thỉnh thoảng mình lại gọi điện về, vừa động viên vừa hỏi thăm về cái công việc tiến triển ra sao, kiểu đấy nó đơn giản thôi em ạ. Thì vợ chồng mình sẽ đi chơi đâu đó tầm khoảng tháng được chưa em? Đi cho nó thoải mái em ạ. Bởi vì như bọn anh ấy thì thỉnh thoảng còn được đi công tác nọ kia, thế nhưng mà em suốt ngày chỉ có ở trang trại với lại ra chợ búa xong lại về trang trại, có được đi đến chỗ nào đâu. Đấy, thì nhân cái cơ hội này là thôi dẫu sao chăng nữa thì cũng là vợ chồng mới em ạ. Đưa nhau đi chơi một tí. Thực tế ra mà nói là anh cũng thấy em vất vả và khổ sở từ mãi rồi. Nên ra là ý anh là đang muốn gọi là thôi dẫu sao chăng nữa thì mình đã vất vả từ đầu rồi, thì bây giờ là tới này anh sẽ muốn thuê một cái người nào đó về trông để cho trang trại để thay thế vào mình. Đấy, để cho mình có một cái cuộc sống có thể nó hơn trước một tí, chứ nếu không suốt ngày lúc nào cũng gọi là chân lấm tay bùn em ạ. Thì tất nhiên là mình không phải là nó kia đâu, thế nhưng mà là mình giảm bớt được phần nào hay phần ấy em ạ, để giữ sức khỏe. Bây giờ là vợ chồng mình ai cũng có tuổi rồi, thì tất nhiên là anh cũng chẳng giàu sang gì, thế nhưng mà là cái phần chăm sóc về cái tuổi của mình thì có thể rằng là anh cũng hứa với em là chắc phần này là anh cũng phải lo bằng được anh. Đấy, cứ mãi nói chuyện chỗ vợ chồng mình, đâm ra là anh khuyên bắn chỗ mẹ của em. Mẹ có tuổi rồi, mà trong đó là từ ngày vợ chồng mình quen nhau, mình có lên thăm mẹ được nhiều lần lắm đâu. Hình như thế anh nhớ hình như được có 2 lần sao ấy nhỉ, đúng không?
Đấy, hôm nọ đám cưới đấy, mình nói vào đám cưới thôi, thế nhưng mà là tổ chức đám cưới mẹ có xuống được đâu. Đấy, mày có tuổi mày có đi được đâu, có mỗi chị mày còn có chị gái xuống. May quá. Mẹ anh đấy ốm anh ạ. Mệt. Thế lại là thôi cái công việc của anh nhiều thế thì lúc nào anh đi công tác thì hai vợ chồng mình lên. Thì có thể thế này đi, cứ để anh đi công tác đã, xong rồi hoàn thành cái việc công tác của cấp trên giao này đã, xong rồi là có thể là lúc về cái là anh vợ chồng mình bố trí lên thăm mẹ trước nhỉ. Xong rồi là mình hẵng đi về dưới sau, đúng không? Không, hai việc này là phải nên làm luôn em ạ. Nhưng mà em say xe lắm đấy, nếu mà đi về quê say xe lắm. Không sao đâu em ơi, không sao đâu. Bây giờ đi nếu mà say xe là bây giờ nó có thuốc mà, không sao đâu, không sao đâu mà. Có thuốc với lại mình ăn uống tốt vào đấy. Ý của anh là muốn cho em nghỉ ngơi một vài ngày để giữ cái sức khỏe đã. Sức khỏe mình ổn định mình mới đi đường dài được em ạ. Em cảm ơn anh nhiều vì là thực ra là cuộc sống mà được lấy được chồng mà chồng quan tâm như thế thì em rất là phấn khởi. Nhưng mà chờ một chuyến công tác, anh đi công tác về đã, vợ chồng lại tính tiếp anh ạ. Thôi anh cũng nghĩ rồi, tuổi của mình là tuổi già rồi em ạ. Nói tầm tuổi này mình cứ gọi là già đi, thế nhưng mà là mình còn hạnh phúc chán. Nói chứ đúng là bây giờ mình còn tổ chức đám cưới nữa. Đấy, tuyệt vời không? Thế nhưng mà là mấy khi anh được chăm sóc cho chính vợ của anh, đúng không? Đấy, cái này là cái nên làm em ạ. Với lại là xong cái chuyến đi công tác này lên, vợ chồng mình lên chỗ mẹ đã, lên chỗ mẹ để động viên mẹ đã. Có mẹ mới có chúng mình, đúng không? Đấy, cái này là mình phải làm trước. Còn ở dưới kia thì tất nhiên là cũng là quê nội của anh, thế nhưng mà đoạn đường nó hơi xa thì mình đi sau. Thực ra nói ra thì mẹ em là rất là thương em, nhưng mà cuộc sống của em như thế anh ạ. Thì mãi thì em cũng không lấy chồng ấy. Nhưng mà các anh chị thì ở trên gần đấy thì anh chị có điều kiện hơn nhiều. Cũng có hai chị. Trước thì ở với cái chị đấy thì chồng cũng hay đi công tác, và nói chung là cũng nhàn hơn. Cái chị cả thì chị anh cũng bận ấy. Thế mẹ lại sang bên nhà chị trông nhà cho anh chị. Thực ra thì em yên tâm lắm. Mỗi tội là em nghèo ấy, nghèo vất vả anh ạ. Anh ạ. Mẹ em hay lắm. Em đến tâm sự với mẹ xin lấy chồng ấy. Mẹ cứ bảo thôi không lấy nữa. Ở thế thôi. Chắc là nghĩ thì cuộc sống của em ấy anh. Có một là chị cơm, hai là bé nấm nữa. Nghĩ là lấy chồng ra thì nghĩ chồng lại khổ lây, ý là khổ lây em ấy. Mẹ cũng chắc mẹ thì mẹ không có ý gì đâu. Nhưng mẹ em thì cứ hay nghĩ xa xôi như thế. Các cụ thường là người ta nghĩ xa hơn. Nghĩ là lấy chồng về thì mình chẳng giúp gì được chồng thì chồng lại gánh nặng thêm. Đấy, ý quan điểm mẹ em nghĩ như thế, chứ không phải là giữ em để làm gì anh ạ. Thế chờ anh là đi chuyến công tác về thì hai vợ chồng lên chơi với mẹ thì dần dần mẹ vui mà. Mình động viên các cụ chủ yếu là động viên như thế thôi. Bây giờ là ví dụ như là cho tiền bạc hoặc là cho cái gì người ta không quý đâu. Bây giờ người ta quý là cái tình cảm đấy mà. Anh ơi. Gì? Lúc nãy thì em nghe không rõ. Không biết là sếp bảo anh là đi công tác bao nhiêu ngày anh? Em quan tâm thế cũng là rất là tuyệt vời. Thế nhưng mà là cái chuyến công tác này sếp lại chưa nói là khoảng bao nhiêu thời gian. Thế nhưng mà là bây giờ trước kia thì anh không nói làm gì. Thế nhưng mà bây giờ anh đã có vợ rồi. Thế bây giờ là sau khi anh hoàn thành cái việc anh đi công tác này, anh sẽ về cái ngày sớm nhất. Về để mà chăm sóc cho em chứ. Em đã thiệt thòi từ xưa nay rồi. Thế bây giờ là
thì mình được cái quyền chăm sóc đấy mình phải tôn trọng, mình phải cố gắng em ạ. Anh sẽ thu xếp vào thu sớm vào cái xong việc anh phải về luôn. Thực ra là anh đi công tác thì em cũng buồn, thế nhưng mà nó là cái công việc mà anh tránh làm sao không được. tránh được thôi. Thôi anh cứ đi, nếu mà một ngày sớm nhất mà xong việc rồi thì anh lại về với em. Rồi. Trước kia xong việc anh còn phải anh em cùng nhau đi công tác ấy, rồi còn rủ nhau đi chơi bời cơ. Thế nhưng mà bây giờ mình có vợ rồi, mình sẽ hoàn thành công việc cái là mình về thôi. Em ơi, Dạ. trước khi anh đi công tác anh lo lắm. Dạ. Lo là lo ở chỗ này này. Em thường khi em ăn uống rất là thất thường. Cái này là anh nói thẳng, anh chê thẳng. Em ăn uống nó phải đúng bữa. Đấy là một, thứ hai nữa là phải chịu khó ăn uống vào để giữ sức khỏe em ạ. Cái điều nữa thì lại trước khi em đi làm ở ngoài, đi chợ, đi búa hoặc là đi ngoài đồng ấy. Bây giờ cái thời tiết này nó rất là nắng nóng. Đấy, đi ra ngoài là em cứ phải đội mũ đội nón đàng hoàng, có ô đàng hoàng vào, giữ sức khỏe em ạ. Chứ em mà không chịu khó giữ sức khỏe, anh trước khi đây anh đi công tác này anh lo cho em lắm, lo thật mà. Anh đi công tác vợ của mình mà em, anh nhớ em và yêu em lắm đấy. Vợ mình mà ở nhà của anh giữ sức khỏe nhé. Anh đi công tác còn an tâm nhé. Em ơi. Dạ. Còn cái chỗ chị gái Câm ấy, cái biểu lộ nhất như hôm nọ chị xuống, với lại cái thường ngày vợ chồng mình gặp chị thì chị rất là tình cảm nhé, chứ không phải là mình nghĩ về một phía đâu em ơi. Đấy, như vừa rồi em bảo là tại sao chị tự dưng chị bỏ nhà đi, cái đấy cũng là cái lý do. Thế nhưng mà chính ra chị rất tâm lý cho vợ chồng mình ấy. Theo anh nghĩ là chị sẽ nghĩ cho vợ chồng mình có một cái khoảng không nhất định, có một cái quyền tự do. Đấy. Tại sao chị lại đang ở cái chỗ này đang rộng rãi thoáng mát, tại sao chị không ở, chị lại đi ở cái chỗ mà hơn tháng trời không ai quét dọn, không ai cỏ rả, không ai phát, đấy, ở rậm rạp như thế. Tại sao chị lại nhấn nhụi như thế? Thế là mình cũng phải nghĩ cho chị, thương chị lắm đấy chứ em ạ. Em hiểu mà anh. Chị gái em hiểu mà, chị thương anh lắm. Em ơi. Dạ. Ở đấy anh bạn ấy anh cũng sơ suất, bởi vì này nhớ đến mẹ, nhớ đến chị gái, thế còn con gái của vợ chồng mình nữa, và bé Nấm ấy, nó yêu bố lắm. Đấy, hôm nọ ấy đến cái nó ôm chầm lấy bố luôn, tuyệt vời. Em xem thu xếp xem là ví dụ như là cuối tuần ấy, thì con gái được nghỉ thì khi trở về nó hỏi bố đâu ấy, thì em phải bảo nó rõ, bởi vì bây giờ nó biết hết rồi em ạ. Bảo bố đi công tác, sau chuyến công tác về bố sẽ có quà cho nó, cứ bảo thế nhé. Trẻ nó rất thích quà em ạ. Anh cứ yên tâm. Em. Rồi ôi, anh mới có căn dặn có mấy thứ thôi mà anh chưa đi đâu mà em đã khóc kìa, nước mắt kìa. Rồi ôi, có đâu có sao đâu, anh đi công tác có vài ngày thôi mà. Có một thời gian ngắn thôi anh lại trở lại thôi mà, có gì đâu. Sao chuyến đi công tác này mà anh cứ dặn dò em nhiều thế nhỉ? Anh nữa anh ạ, anh cũng có tuổi rồi, ra công trường ngày xưa gió lắm đấy, em cũng lo cho anh ạ. Anh phải nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. Anh cảm ơn em, anh rất cảm ơn em, anh trân trọng em, anh quý em. Thế nhưng mà là mọi khi đi công tác ấy, anh chưa có vợ. Đấy. Thì anh đi một thân một mình, anh chẳng biết lo cái gì cả, chứ mãi lo mỗi cái công việc của mình thôi. Thế bây giờ là anh vợ chồng mình vừa mới tổ chức đám cưới xong, mình thành vợ thành chồng rồi. Trước khi anh đi anh phải dặn dò em
Anh nghĩ được cái gì anh phải dặn dò em những thứ đấy để cho nó miễn sao anh đi cho nó một cách nó an tâm em ạ. Mà anh rất tin tưởng em ở nhà em sẽ làm được hết các cái việc anh dặn. Anh thì rất tin tưởng, em cố gắng nhé. Em cứ an tâm em ạ. Em cứ an tâm ở chỗ là chuyến đi công tác này trong cái công ty anh ấy, chuyến đi công tác này là có anh với chú Nam đi cùng nhau mà. Chăm sóc cho nhau thoải mái mà em. Vâng, em biết rồi, nhưng mà toàn đàn ông với nhau với anh. Anh phải nhớ là ăn uống đầy đủ, mà mệt mỏi thì anh phải nghỉ ngơi anh nhé. Rồi, các cái vấn đề em dặn thì tâm can dặn thì anh sẽ luôn luôn ghi nhớ. Bởi vì rằng là mình có tuổi rồi ấy. Đấy, mình không bồng bột như thanh niên nữa. Em nghĩ là anh đi công tác thì chắc vài ngày anh cũng sẽ về với em thôi, nhưng mà em cứ thấy anh giận nhiều thì em cứ rơi nước mắt ra đấy em. Không, mà anh không dặn ấy thì tất nhiên anh cũng rất là tin tưởng ở chỗ vợ anh là có trách nhiệm rồi. Thế nhưng mà trước khi anh đi anh cảm giác như kiểu anh náy ấy. Thì anh náy vấn đề gì, anh cảm thấy anh nhìn thấy vấn đề gì là anh dặn em cái đấy. Mà em cũng thấy linh tính em thế nào anh ạ. Đi chuyến công tác mà em thấy em thấy lo lắm. Chắc không sao, chắc không sao đâu em ơi. Bọn anh đi công tác này là chuyện bình thường mà có sao đâu mà. Anh đi công tác thì anh cứ yên tâm đi. Em thì thực ra thì gần này tuổi rồi, em biết chăm sóc bản thân em anh ạ. Còn anh đi công tác ấy thì anh phải giữ gìn sức khỏe, mà ăn uống đầy đủ để em ở lại em mới an tâm anh ạ. Nếu mà đi vào vùng nào ấy lạnh quá thì anh nhớ mặc áo ấm vào anh nhé. Sếp trưởng lại không nói đi vùng nào, cứ bảo đi công tác đột xuất thôi. Việc này không thể thoái thác nhiệm vụ được. Có khó thế chứ, mọi khi thì ông nói thẳng. Ông nói thẳng mà đi chỗ nào, đi bao nhiêu ngày, có dự kiến đàng hoàng. Đợt này ông lại cha thì nói gì. Thế nên ra là sếp biết anh lấy vợ lại cho đi công tác thật ra. Không, chỗ anh em cùng đồng nghiệp với nhau thì chắc ông không làm thế đâu. Chẳng qua là anh tin là đợt này có cái việc, một là tập huấn, thứ hai nữa là cái công tác về cái chuyên môn ấy, nói chung là ngành chuyên môn ấy. Đấy, ý thế. Thì ông chưa trên cấp trên của ông nữa lại chưa ấn định được cái thời gian ấy. Đấy, thế đâm ra là cứ biết là đi thôi. Đấy. Chắc là sếp cũng biết anh lấy vợ rồi, nhưng mà để đi thay thế anh thì chắc là với người khác thì không ai đi thay thế anh được anh ạ. Đúng rồi. Anh cố gắng cho hoàn thành nhiệm vụ của mình. Em ơi, cái chuyến đi công tác này thì nó lại thế này. Tất nhiên là sếp không nói trong điện thoại. Thế nhưng mà lát nữa anh đi bên công ty cái là các cái chuyến công tác nó đều có hết mà. Văn bản giấy tờ đi công tác chỗ nào như thế nào là có hết mà. Thế nhưng mà lại sếp lại không nói thẳng. Đấy, cứ mở bắt buộc là mình phải chấp hành luôn kiểu đấy. Thế nhưng mà là thôi thì lúc nào anh rõ ràng cái công việc hoặc là đi chỗ nào, nơi nào hay như thế nào, đến nơi xong rồi là anh sẽ điện để cho em. Nhưng mà anh đi anh xem cái điện thoại ấy, thì mỗi ngày thì anh cố gắng liên lạc với em một lần. Được rồi, em an tâm. Để em yên tâm với em nhé. Em an tâm ở chỗ vợ mới cưới của anh cơ mà, đúng không? Anh đi anh chỉ yêu mỗi vợ thôi, còn yêu ai nữa. Thế trước mắt là anh đi công tác đã, xong rồi về đấy, như tình huống như ban đấy vừa nói chuyện ấy, là anh đi công tác về xong rồi là mình lên chỗ mẹ đã nhá, em nhớ nhá, sợ sau này anh quên ấy. Đấy, mình lên chỗ mẹ đã, thế xong rồi là về dưới Quảng Ninh. Đấy, đợt này đi hơi lâu ấy em ạ. Cố gắng em ở nhà em cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Thôi anh cứ ngồi đây nhé, em đi chuẩn bị quần áo cho anh nhé, để anh còn đi anh. Việc này em lo anh với nhé. Em ơi, anh đi có mấy ngày thôi, chuẩn bị cho anh ít đồ thôi, quần áo cũng đem đi ít thôi em ạ. Cảnh đàn ông ăn mặc thì mấy đâu. Lấy ít rồi, lấy nhiều sách nặng thôi em ạ.
Em ơi, Dạ. lấy ít thôi, sao sắm sửa lâu thế? Đây Lấy ít thôi, anh chỉ cần mấy bộ quần áo thôi. Đây rồi anh ạ. Xem nào, xem còn thiếu cái gì. Đây. Anh sợ mỗi cái đây cái sạc điện thoại anh đây rồi, được rồi, có đây. Đem ít thôi, anh chỉ đem 1-2 bộ quần áo thôi. Đem nhiều nó cũng được thôi, nhưng mà nó vướng em. Anh lấy cái gì nữa không? Anh có mang máy tính rồi? Có chứ. Kìa. Bây giờ anh không đem theo giấy bút đâu, anh chỉ có mỗi máy tính thôi. Anh sẽ máy tính một tí ra. Cái môi đi công tác mà trước kia anh chưa có vợ á, vui rồi, trước khi chuẩn bị đi còn phải một mình khắc sắm đủ thứ. Xem cái sạc nó ở trong này chứ. Đây rồi em ạ, ở trong này rồi. Được. sạc máy tính Có rồi. Đấy, bây giờ có vợ khác, vợ lo từ A đến Z cho sướng thế nữa nhỉ. Để đây còn quần áo. Quần áo đây nữa. Rồi ơi em, mới chồng đi công tác có vài bữa mà chưa chi đã sụt xịt. Cứ phải vô tư lên em. Vâng. Cứ phải vô tư lên, đừng có suy nghĩ gì lắm. Miễn sao em ở nhà em chăm lo sức khỏe của em, rồi là tất cả các cái việc mà nãy anh dặn đấy, em làm tròn trách nhiệm được như thế là anh phấn khởi. Anh đi công tác có vài ngày anh lại về mà. Ở đấy, quên đấy, anh còn quên chưa thay áo. Anh đi thay cái áo đã nhé. Thay áo đi. Xong chưa anh? Xong rồi. Còn mình đi công tác sơ vin chứ biết đàng hoàng này. nhìn không giống cái cảnh mình ở trang trại. Em ơi. Dạ. Trước kia gì cố gắng nhé. Vâng, em biết rồi. Anh yên tâm. Anh đi đây. Cái cổ áo của anh. Em ở nhà cố gắng nhé. Vâng, được rồi. Nhớ vợ lắm đấy. Nhưng mà thôi, cái cảnh công tác phải chấp nhận thôi em ạ. Vâng. Em đi đoàn này nhà đi nóng lắm em ơi. Vâng. Đội mũ cẩn thận, anh không đeo khẩu trang hả anh? Anh không sáng không đi, anh không hay đeo khẩu trang, đi khẩu trang nó bí lắm. Anh cứ hay bêu cái mặt ra. Anh đi đây. Vâng, Nhớ nhá, ở nhà giữ gìn sức khỏe nhá. Vâng. Em mà không chịu có giữ gìn sức khỏe, anh đi anh lo lắm đấy. Vâng. Anh đi anh sẽ điện thoại về đó nhé. Anh đi yên tâm, anh đi nhá. Anh đi đây. Dạ.